Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình xin phép được chia sẻ kinh nghiệm cách phòng chống và tiêu diệt ruồi đục quả hay còn gọi là ruồi vàng ấy. Như ở đây mình hay dùng cái loại lọ xịt này. Đấy, xịt. Lọ xịt này là một loại bẫy dẫn dụ, xịt dính chết con bố mẹ, ruồi vàng bố mẹ. Và mình có dùng thêm đó là miếng dính côn trùng. Sau đây là video clip chi tiết chia sẻ cách tiêu diệt và phòng chống ruồi vàng. Mời các bạn cùng xem và tham khảo. Như các bạn đã biết, ruồi vàng hay ruồi đục quả rất có hại cho cây trồng. Cho dù mình trồng ở trên sân thượng hay là dưới ruộng, dưới đất hoặc là trang trại. Như các bạn thấy ở đây, như quả này là bị chích lâu rồi này, nó thối nhũn ra rồi này. Đây quả này này, như quả này cũng mới bị chích, mới thối ở dưới này rồi. Đây các bạn có thể nhìn rõ cái vết nó châm đây. Đấy, cái vết nó châm đây. Châm đây thì nó sẽ thối. Đấy, đây trên này còn một vết nữa này, cứ thâm thâm là vết nó châm đấy. Đây như quả này vết nó châm đây. Châm đây, vết châm đây, rất nhiều là vết châm. Đấy, như quả này cũng vết châm đây, các bạn để nhìn thấy rõ. Đấy, ngay chỗ đầu ngón tay của mình đấy. Rất là có hại. Nó mà đã châm những quả non như này, nó mà đã châm là chỉ có hỏng thôi, không có cứu được. Và như ở đây các bạn có thể nhìn thấy quả dưa chuột con này của mình. Đấy ạ, cũng bị châm tung té ra đây rồi. Đây, các bạn có thể nhìn thấy rõ lốt châm sâu hoắm đây. Lốt châm này là châm từ lúc còn non ấy, chưa nở hoa là nó đã châm rồi ấy. Đấy, các bạn có thể thấy ruồi vàng, ruồi đục quả rất là có hại. Bị ruồi nó châm rồi, mình ngắt luôn, không tiếc, không thương, không tiếc làm gì cả. Tiêu diệt từ trong trứng, tiêu diệt đi. Con bố mẹ nó đẻ mãi thì nó cũng hết trứng rồi. Mấy cả mình bẫy là bẫy con bố mẹ, chứ mình không bẫy được những trứng nó đẻ. Nó đẻ trứng rồi thì các bạn việc đầu tiên các bạn là phải ngắt hết những cái quả non bị nó đã châm đi. Thì mình có nghĩa là mình tiêu diệt từ trong trứng, mình tiêu diệt đi. Các bạn nên nhớ là như thế đấy ạ. Và các bạn có thể thấy đây mình ngắt hết cả dưa chuột, một quả dưa chuột lúc nãy mình ngắt đấy, với cả mấy quả bầu non đây đã bị ruồi vàng châm. Có nghĩa là mình tiêu diệt từ trong trứng và ngắt đi, mình sẽ đi vứt rác hoặc là đi tiêu hủy thật xa, hoặc là luộc lên là nó chín hết, là chết trứng con ruồi vàng, tiêu diệt từ trong trứng, tiêu diệt đi thì nó mới hạn chế và sạch sẽ được. Chứ con bố mẹ thì nó đẻ mãi, đẻ hoài thì nó cũng phải hết. Và mình đã bẫy và dẫn dụ con bố mẹ để mình tiêu diệt rồi. Và bây giờ là mình phải tiêu diệt từ trong trứng, tiêu diệt đi. Ở nhà các bạn nào đã bị dịch ruồi vàng châm quả non như nhà mình thì các bạn không nên tiếc làm gì cả. Các bạn cắt hết quả non đi. Những quả nào các bạn nghi ngờ đã bị ruồi vàng châm, các bạn cắt hết đi, các bạn tiêu hủy thật xa hoặc là luộc lên xong rồi vứt đi để tiêu diệt trứng ruồi vàng. Và tiêu diệt cái phần đầu tiên là tiêu diệt từ trong trứng, tiêu diệt đi. Thì các bạn nên chú ý là như vậy. Và một điều nữa các bạn nên chú ý rằng để cắt nguồn sinh sản và cắt nguồn thức ăn của ruồi bố mẹ thì như ở đây mình có một bông hoa cái dưa chuột, thì mình sẽ đầu tiên là mình sẽ thụ phấn. Mình ngắt một bông hoa đực. Đấy, bông hoa đực đây. Cây dưa của mình rất là nhiều hoa đực. Thì các bạn ngắt hết cánh hoa đực đi để cho nó lòi cái nhụy hoa đực. Đây, nhờ mình bấu hơi ngắn, cắt hết cánh đi. Thì các bạn thụ phấn cho hoa cái, các bạn chấm đầu hoa đực vào. Đấy, các bạn chấm đầu hoa đực vào hoa cái. Các bạn thụ phấn cho hoa cái. Sau đó các bạn bọc bằng túi bọc quả hoặc là bọc bằng ni lông. Ni lông thì các bạn nhớ cấu một tí đáy đi, nhớ may nước nó vào thì nó thoát nước nhá. Thì các bạn sau khi thụ phấn các bạn bọc luôn vào. Đây của mình quả này trong này của mình đã bọc rồi.
Mình một tay mình quay, một tay mình làm, mình không thể cởi ra được cho các bạn xem, nên các bạn thông cảm cho mình ạ. Đấy, sau khi đã thụ phấn cho hoa cái xong là các bạn phải bọc quả ngay. Nếu mà hoa cái này, các bạn có thể thấy cái bông hoa cái này của mình chưa bị ruồi đục quả. Đấy ạ, vẫn còn ngon đét luôn đây. Đây chỉ có mấy con kiến thôi. Chưa bị ruồi đục quả thì các bạn thụ phấn xong mà các bạn bọc quả luôn vào thì là con ruồi vàng bố mẹ nó sẽ không có nguồn sinh sản. Và một điều lưu ý nữa là các bạn nên nhớ là phải cắt nguồn thức ăn cho ruồi bố mẹ. Nguồn thức ăn của ruồi bố mẹ là gì? Là những bao gồm các loại hoa, củ, quả, lên men. Ví dụ như là mình bón cho các loại rau rác thừa đấy, hoặc hoa quả chín quá nó lên men, mình tiếc rẻ mình bón ví dụ như ở đây mình bón là mình phải chôn sâu xuống, mình rắc nấm Trichoderma thì nó sẽ không gây ra mùi và dẫn dụ con bố mẹ về ăn. Con bố mẹ nó mũi của nó rất là thính, nó sẽ đi theo mùi hoa quả lên men, nó sẽ về ăn là nó sẽ đẻ và châm chích các loại quả có trong vườn của mình, nên là phải cắt nguồn thức ăn của con bố mẹ, đó là những loại hoa quả và rau củ quả lên men. Cái con ruồi vàng nó rất là thích, nên các bạn chú ý một điều là như thế. Và tiếp theo đó là cách bẫy ruồi vàng bằng miếng dính. Như đây các bạn có thể thấy mình có miếng dính ở đây, miếng chuyên dụng dính bẫy ruồi vàng, toàn tiếng nước ngoài, gọi hẳn là tiếng nước ngoài đi chứ không biết là tiếng nước gì đây. Thì các bạn dở ra rất là dính. Cái này mình mua từ năm ngoái để cái lọ nó đè lên cái kia, mà bây giờ dở ra sẽ rất là dính. Bây giờ dở ra như thế này rồi thì các bạn treo sắm một đoạn dây thép đây, đoạn dây thép nhỏ nhỏ đây, mình treo bằng dây thép cho nó bền, chứ các bạn bình thường các bạn treo bằng các cái dây dù hoặc là dây ni lông cũng được, nhưng mà nó không được bền. Mình thì mình chuyên treo bằng dây thép. Các bạn móc vào hai đầu, đây, hai đầu này là có lỗ sẵn đấy, đấy, đục cái là nó ra ngay đây. Đấy, cứ như thế này các bạn đem đi treo thôi, hoặc là các bạn thích thì các bạn có thể cắt đôi ra, nhưng mà mình thì mình không cắt đôi, mình treo tất, hoặc là các bạn lật ngược lên, các bạn treo lật ngược lên, có nghĩa là hai mặt này, mặt nào cũng dính được. Đây, để mình lật luôn. Hết vào tay rồi. Đây, các bạn lật ngược như thế này. Đây. Đấy, mặt nào cũng dính được. Thì các bạn xỏ lỗ như lúc nãy thôi. Thì hai mặt nó sẽ có lỗ như nhau, hai đầu là có lỗ như nhau mà. Mình cứ xỏ lỗ vào và mình treo lên. Cái này mình treo khắp vườn. Cái này thì nó chỉ đơn thuần là nó là bẫy dính côn trùng thôi. Cái ưu điểm của cái loại bẫy dính côn trùng này thì côn trùng nào bay vào thì nó cũng dính hết. Và cái nhược điểm của nó cũng là thế, dính hết, đó là dính cả bướm, cả các loại có lợi để thụ phấn cho cây. Nên các bạn chú ý khi mà đã treo cái bẫy dính côn trùng này vào thì các bạn lên chịu khó thụ phấn cho cây để cây đậu quả. Tại vì cái loại bẫy dính côn trùng này thì nó cũng dính hết các loại rồi. Các bạn nên chú ý là như thế. Bây giờ mình đem đi treo. Và đây như các bạn có thể thấy mình đã treo cái miếng dính này xong rồi. Đấy ạ, mình treo ngay trên đầu cái dàn dây chuột của mình. Đấy, mình chỉ làm mẫu một hai cái thôi. Đây, các bạn có thể nhìn thấy dàn dây chuột của mình đây. Rất là nhiều dây chuột nhưng mà đã bị con ruồi vàng nó châm rồi. Đầu tiên là mình treo bẫy dính.
ở trên dàn chân chuột. Đấy, các bạn có thể nhìn thấy ạ. Và đây mình có treo một miếng nữa ở dàn bầu và dàn bí xanh của mình. Đây các bạn nên chú ý khi treo. Phía xa ở đây là mướp mình đang ươm. Và các bạn chú ý khi treo là phải treo qua đầu người, hoặc là đúng cái tầm mà mình không hay đi ra đi vào ấy, chứ đừng treo ở lối đi. Treo lối đi cái bẫy dính này nó rất là dính nhá, dính vào tóc là chỉ có cắt tóc thôi. Nên các bạn chú ý một điều là như thế, khi treo bẫy dính là một là treo qua đầu người, hai là không treo ở lối đi, ba là treo phải vượt đầu người hoặc là ở trên giàn. Và đây một miếng bẫy dính nữa mình treo ở trên chỗ cái dàn bầu này của mình. Dàn bầu này của mình thì mình ăn tương đối là nhiều rồi, nhưng mà mình vẫn cứ chăm sóc. Tại vì mình thấy quả là tương đối là sai. Nhưng mà đợt trước là mùa đông thì ruồi vàng không có, nên là đậu rất là nhiều quả. Nhưng mà mùa này thì nó chuyển sang mùa hè rồi, là mùa ruồi vàng rồi, nên ruồi vàng châm quả hỏng rất là nhiều. Có lúc đầu clip đấy các bạn có thể thấy mình ngắt một đống xuống đây. Đây quả vẫn rất là nhiều quả đây. Mấy quả này mình vừa mới thụ phấn buổi chiều tối hôm qua. Và một chút nữa mình có thể mình đi mình kiểm tra những quả nào là bị ruồi vàng bố mẹ chích rồi, đục rồi, thì mình sẽ hái mình bỏ đi. Đây, bên này rất là nhiều quả. Đấy, có con mèo đang lồng lộn, thì mèo con mình mới xin được về mình nuôi để chống chuột cho vườn rau của mình. Và tiếp theo đến đó là loại chai xịt, bao gồm vừa keo dính vừa thuốc dẫn dụ ở trong một chai như thế này. Chai này thì mình có mua của một người bạn. Tên người bạn đó là Sáng Phan, chuyên trồng rau và tháp rau. Các bạn mua và để được tư vấn về tháp rau, trồng rau và mua cái loại bẫy thuốc xịt bẫy ruồi vàng này, thì các bạn có thể tìm trên phần bạn bè Facebook của mình. Bạn ấy tên là Sáng Phan. Hoặc là có thể tìm trên Goodly, đó là Sáng Phan tháp rau, thì sẽ ra tên của bạn ấy. Thì bạn ấy có chuyên về trồng rau ở trong tháp và có bán cái loại thuốc xịt này. Thì các bạn có muốn mua thì các bạn liên hệ với bạn ấy. Đây mình chỉ mình dùng thấy hiệu quả thì mình giới thiệu cho mọi người cùng biết thôi. Như ở đây cái chai thuốc xịt này, nó bao gồm, các bạn nên nhớ là nó bao gồm cả thuốc dính và thuốc dẫn dụ. Các bạn dùng các loại thuốc dẫn dụ thì các bạn nên nhớ là phải dẫn dụ ra ngoài vườn chứ không dẫn dụ về. Ví dụ như là vườn mình ở đây thì mình treo các loại bẫy, các loại bả dẫn dụ thì các bạn treo ra xung quanh vườn hoặc cách vườn từ 5 đến 20 mét, chứ không, các bạn không treo ở trong vườn. Các bạn nên nhớ như thế, các bạn treo trong vườn là nó dẫn dụ về. Và gì thì gì, nó dẫn dụ nhiều ruồi về thì nó vẫn đục cái trái của mình, cái quả của mình, thì nó mới ăn cái thuốc này thì nó mới chết. Nên các bạn lưu ý là treo ở quanh vườn chứ không treo ở trong vườn. Và để dùng cái thuốc dẫn dụ dạng xịt này, các bạn nên cần chuẩn bị một cái chai màu nhựa trong hoặc là màu vàng, và tốt nhất là dùng màu nhựa trong. Các bạn dùng một đoạn dây thép nhỏ, đây dây thép nhỏ, các bạn quấn quanh cổ chai, các bạn vặn lại. Các bạn có thể lấy kìm vặn để cố định chai. Đây, tay mình khỏe thì mình có thể vặn tay được. Đấy, sau khi vặn cố định thì các bạn uốn nó như này, các bạn cầm nó như này nhá. Các bạn xong rồi lấy bình xịt, các bạn xịt là ok. Chứ các bạn đừng cầm này xịt vào tay là dây ra tay xuống, nó dính rất là khó rửa. Đây các bạn có thể thấy xịt đấy. Đấy. Đấy.
bạn có thể thấy cái chai nó vàng khè rồi. Bây giờ các bạn đem đi treo quanh vườn, thế là ok. Đây các bạn có thể thấy cái chai mình treo đằng xa kia, và cây dàn dưa chuột của mình ở đây. Ví dụ như là cây dưa chuột của mình ở đây thì các bạn treo chai vàng vàng đằng xa kia. Đây các bạn có thể nhìn thấy rõ. Đấy. Chứ bình thường là cái dãy này mà mình trồng hết cả dưa chuột và dưa lê, nên mình chỉ làm mẫu cho các bạn như thế thôi. Nghĩa là treo xa cây ra, dẫn dụ xa cây ra để dính chết con ruồi vàng. Đấy, như đây là mình làm mẫu nhá, chứ không phải là mình treo giữa dàn như này đâu. Đây những cây non này nó chưa lên, nên mình treo làm mẫu cho các bạn nhìn thấy ở đây. Đây ạ. Đấy. Chứ một thời gian nữa những cây dưa lê và cây dưa chuột này của mình lên thì mình sẽ chuyển cái chai này đi chỗ khác, chứ mình không treo đây nữa. Đấy, ví dụ như lúc nãy mình nói đấy ạ, treo cách xa cây, xa dàn khoảng 5 đến 20 mét để dẫn dụ con bố mẹ đi chỗ khác. Đấy, đây là cái chai thuốc xịt. Nó có cả thuốc dẫn dụ, nó mùi rất là thơm, chua chua ngọt ngọt kiểu mùi hoa quả lên men, để nó dẫn dụ con bố mẹ ruồi vàng, ruồi đục trái ra để nó ăn, nó tiêu diệt và nó dính vào đấy nó chết. Nên các bạn chú ý là như thế ạ. Treo bất kể vào một loại thuốc dẫn dụ nào lên treo xa vườn và xa dàn cây. Và đây các bạn có thể thấy mình vừa mới treo lên một chút thôi mà đã có 2 con ruồi vàng bị dính đây rồi. Đấy, đây là cái miếng dính và mình vừa mới treo lên một tí. Nó dính được 2 con ruồi vàng đây rồi. Ở trên là con ruồi bình thường và ở đây là con ruồi vàng đây. Ở sau dàn của mình bị châm rất là nhiều, mà mình nhiều lúc mình tìm, mình có rình mà không thấy. Đấy, các bạn có thể nhìn thấy rõ con ruồi vàng nó đã bị dính đây, và một con nữa ở bên dưới mép đấy. Và đây mình dính cái chỗ cái dàn bầu đây ạ. Cái chỗ dàn bầu mình vừa mới treo xong cũng có một con bị dính đây rồi. Đây cái quả bầu ấy, dàn bầu, chỗ dàn bầu mình vừa treo đấy. Mình quay gần đây này. Đấy. Đây, một con bị dính đây rồi. Đấy. Dính chặt vào luôn vào cái mình dính này. Các loại ruồi vàng này thì nó rất thích màu vàng. Có thấy màu vàng nó lao vào là dính là chết ngay. Và đây mặt bên này nữa các bạn có thể thấy vừa dính thêm được một con nữa đây. Đó, con ruồi vàng đấy. dính vào cái con sống ấy ạ. Đang đạp ra chân ra đấy. Đó, đung đưa. Đấy, các bạn có thể thấy đấy. Vừa mới treo thôi mà ruồi vàng nó đã lao vào dính luôn rồi. Loại này nó cứ thích là màu vàng nữa, lao vào là dính ngay. Và ba mình dính ruồi vàng mình có chia sẻ cách làm, cách cả bẫy ruồi vàng và tiêu diệt ruồi vàng ở trong clip này. Mình có làm 3 miếng dính bẫy ruồi vàng và một chai xịt, thì mình có đi kiểm tra và tất cả các miếng dính đã dính được ruồi vàng. Đây các bạn có thể thấy một miếng dính ruồi vàng mình vừa dính ở đây. Đây, quay xa ra cho các bạn. Đấy, mỗi miếng một nơi mà miếng nào cũng có con ruồi vàng là dính rồi. Thời tiết miền Bắc vào mùa hè rất là nhiều ruồi vàng, ruồi đục trái 2 quả. Bây giờ mình ra mình kiểm tra cái chai mình vừa xịt xong xem có con ruồi là bị dính chưa. Và đây mình kiểm tra cái chai này thì mình xịt thuốc xịt. Đó là thuốc xịt dính và có cả dẫn dụ, nên mình treo xa vườn và xa dàn ra một chút. Ở đây các bạn có thể thấy cũng có một con đã dính vào đây rồi. Đấy ạ. Dính luôn vào ngay. Cái này cái chai này treo sau cùng nếu mà đã dính được một con rồi. Đó, tại vì nó có thuốc dẫn dụ. Đấy, các bạn có thể thấy. Và cuối cùng video clip chia sẻ và hướng dẫn cách tiêu diệt ruồi vàng, ruồi đục trái, hại cây ăn quả ở trên sân thượng cũng như ở các nhà vườn của mình đến đây xin phép được kết thúc. Các bạn có chỗ nào không hiểu
thì xin để lại câu hỏi ở dưới phần bình luận của video. Mình sẽ trả lời đầy đủ và dễ hiểu hơn. Xin chào các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.